Hai đứa kia đâu rồi? Rồi đi đi về thôi, hai đứa kia đâu mất tiêu rồi. Rồi về sớm mọi người ơi, chứ để xíu hồi kẹt xe. Còn muốn coi nữa hả? Còn muốn coi nữa, gái còn muốn coi nữa. Rồi rút thôi, rút lại thôi, hai đứa kia đâu rồi? Rồi hết rồi, rút thôi. Còn kìa, tới mười mấy phút lận mà, tới 15 phút lận mà. Đây không, hai đứa kia đâu mất tiêu rồi. Đây có cái vỏ nè. Ở trên kia kìa. Hai đứa kia nó mất tiêu rồi, đủ mất đi. Nhiều khi sợ nó chạy từ đó luôn á. Đâu, nó quay lại đây mà. Thôi đi trước đi, rút đi.